Hello mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với vlog của mình. Như các bạn đã thấy ở tập trước, ở xa xa kia chính là đỉnh núi Gu Tình, một trong những biểu tượng của Bơn. Hiện tại mình đang đi bộ ở phố cổ để bắt chuyến xe buýt đến ga tàu. Hôm nay mời mọi người chính thức đi cùng mình khám phá đỉnh Gu Tình nha. Đi ngang qua đây thì không thể bỏ qua tháp đồng hồ cổ kính Zikklok này được. Đây là một trong những biểu tượng lâu đời nhất của Bơn. Nếu nhìn kỹ vào tháp, bạn sẽ thấy có hai hệ đồng hồ khác nhau. Chiếc ở dưới còn có thể xem được vị trí của các chòm sao và cả cung hoàng đạo nữa. Hôm nay đã vào cuối tháng 5, trời cũng đã ấm dần lên. Mình đã có thể đi ra đường mà không mặc áo khoác. Nhiệt độ vào khoảng 25 độ C. Bầu trời trong xanh, nắng vàng nhẹ nhẹ. Thời tiết hôm nay quá thích hợp cho một buổi đi bộ đường dài. Vẫn như mọi khi, cùng mình xem trước bản đồ hôm nay sẽ đi đâu nhé. Mọi người search Gu Tình Bao. Từ trạm xe buýt qua Bơn, các bạn đi bộ tầm 400m theo đường màu xanh như trên bản đồ thì sẽ đến được ga tàu. Vào cuối tuần mọi người đến đây khá đông nên các bạn có thể hỏi đường những người đi đường xung quanh. Đây là ga tàu nhìn từ bên ngoài. Nếu bạn đã có Bơn Ticket thì không cần phải mua vé lẻ. Còn nếu không, vẫn có những quầy bán vé tự động cho mọi người, nên mọi người yên tâm nha. Chuyến tàu này sẽ đưa chúng mình lên thẳng trên đỉnh núi nhé. Ý cho những ai thích trekking là các bạn hoàn toàn có thể đi bộ lên thẳng trên đỉnh núi, mất đâu đó khoảng tầm 60 phút. Còn đi tàu thì chỉ khoảng vài phút là tới nơi rồi. Hôm nay mình đi tàu cho thảnh thơi để dành sức lát nữa còn đi dạo. Tàu chạy rất êm, mình tha hồ ngắm cảnh ven đường. Lối đi phía bên kia là dành cho người đi bộ. Chắc chắn lần sau quay lại đây mình sẽ thử đi bộ xem như thế nào. Đi từ trạm xuất phát lên đến đỉnh núi thì chiều dài khoảng đâu đó 3 cây đến 3 cây rưỡi. Điểm mình thích nhất là thiết kế kính tràn viền từ trần đến sàn, ngồi góc nào cũng có thể bắt trọn được view. Vì thiết kế như vậy nên không gian bên trong ngập tràn ánh nắng. Đoạn này tàu sẽ đi len lỏi giữa những hàng cây xanh mướt xung quanh. Cảm giác như tụi mình đang được đi xuyên qua những khu rừng thu nhỏ vậy. Vì có độ dốc khoảng 300m so với mực nước biển nên càng lên cao tàu càng dốc. Cảm giác người của mình hơi ngã về phía sau một xíu. Tàu chạy về một cái, tầm 5 phút là tụi mình đã tới ga trên đỉnh núi rồi. Ngoảnh lại phía sau là thấy toàn cảnh thành phố Bơn đang nhỏ dần lại. Vào những ngày cuối tuần, mọi người đổ về đây đông vui nhộn nhịp lắm. Cả người dân bản địa lẫn khách du lịch đều thích lên đây để tắm nắng, cắm trại và picnic. Cuối cùng mình cũng đã đặt chân lên đỉnh Gu Tình, ngọn núi được mệnh danh là ốc đảo xanh của Bơn. Ở độ cao hơn 800m này, không khí cuối tháng 5 thiệt là mát lạnh và trong lành. Ở đây mình có thể dễ dàng thấy được toàn cảnh Bơn hiện ra với những mái ngói đỏ, một trong những nét kiến trúc đặc trưng không thể trộn lẫn của nơi này. Nét cổ kính của khu phố cổ đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới. Thiên nhiên mùa này ưu ái dệt nên một thảm cỏ xanh mướt mát, trải dài tít tắp, điểm xuyến bởi muôn vàng bông hoa dại màu vàng rực rỡ đang khẽ rung rinh trong gió. Ở phía xa xa kia, ngay giữa lòng thành phố, chính là dòng sông E trong vắt màu ngọc bích. Ở tiết trên cao này mà mình vẫn có thể nhìn rõ được màu xanh ấy. Mình chọn một gốc cây mát rượi để ngồi nghỉ chân, vừa tận hưởng gió trời lồng lộng, vừa lôi đồ ăn vặt mang theo ra nhâm nhi. Có một lưu ý siêu quan trọng là các bạn nhớ mang theo tấm bạt trải để lót ngồi nha. Đừng có đãng trí như mình, quen mang theo xong giờ phải lôi mấy tờ giấy ra lót tạm ngồi đỡ đây này. Hôm nay menu dã ngoại của mình có sữa chua và một vài món ăn vặt nhỏ gọn. Chỗ ngồi thì có hơi bất ổn, nhưng đồ ăn thì vẫn điểm 10 chất lượng nha. Thụy Sĩ nổi tiếng thế giới về các sản phẩm từ sữa, một phần chính là nhờ những đồng cỏ tuyệt vời như thế này đây. Bò sữa ở đây được thảnh thơi gặm cỏ tươi ngậm sương núi, lại còn được ngắm view dãy Amber hùng vĩ, nên nguồn sữa
mới có vị béo ngậy đặc trưng. Ngoài phô mai ra, bạn đừng quên thử thêm những sản phẩm khác từ sữa như sữa chua hay sữa bò tươi cũng rất là tuyệt vời. Hôm nay trên đỉnh Ngưu Tình trời nhiều gió cực kỳ nên cái chân máy của mình bị ngã mấy lần. Nạp năng lượng xong rồi, giờ thì cùng mình lên đồ ký họa lại cảnh hôm nay nha. Vẽ tranh giữa thiên nhiên luôn mang lại cho mình một cảm giác rất khác, giống như một khoảng lặng để mình kết nối sâu hơn với thế giới xung quanh. Lúc này mình không chỉ vẽ bằng mắt mà còn đang cảm nhận cảnh vật bằng mọi giác quan, là tiếng gió thổi lồng lộng bên tai, là cái se se lạnh của đỉnh núi. Không cần quá cầu kỳ, chỉ là vài nét vẽ nhanh để lưu giữ lại khoảnh khắc này. Đây cũng là một nơi lý tưởng cho những tín đồ mê xe đạp địa hình đổ dốc. Bạn cứ thử tưởng tượng mình đang đổ đèo lao dốc, băng băng qua những con đường uốn lượn giữa đồng cỏ, đón những cơn gió lồng lộng. Chắc chắn cảm giác ấy rất là sảng khoái. Tranh thủ lúc trời còn nắng đẹp, mình cầm máy đi loanh quanh, săn vài khoảnh khắc. Cùng mình xem qua những bức ảnh mình chụp được hôm ấy nhé. Cũng đã đến lúc phải nói lời tạm biệt với đỉnh Ngưu Tình rồi. Các bạn đi cùng mình xuống núi để tiếp tục những chặng đường mới nhé. Trên chuyến tàu rời Ngưu Tình, mình may mắn được ngồi gần một người bạn bốn chân siêu đáng yêu như thế này. Thấy em nhìn ống kính hợp tác quá, mình phải tranh thủ giơ máy chụp ngay một bức để lưu lại khoảnh khắc này mới được. Cute quá ha các bạn. Về gần đến khu mình sống thì cũng vừa vặn lúc nắng chiều đổ xuống. Mình lại tiếp tục đi loanh quanh, giơ máy lên chụp lại những khoảnh khắc thường nhật. Cùng mình xem qua những bức ảnh mình chụp được hôm ấy nhé. Đi cả ngày rồi, bụng mình cũng đói kêu rột rột rồi, nên phải vào bếp ngay thôi. Nhớ theo dõi các tập tiếp theo để xem hành trình của mình có gì hay ho nữa nha. Bye bye.